Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với Easy Vietnamese, nơi chúng ta cùng học tiếng Việt qua những câu chuyện nhẹ nhàng và ý nghĩa về cuộc sống, con người và văn hóa Việt Nam. Mình là Thủy và hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn một cuốn sách rất hay, đó là Thói quen nguyên tử Atomic Habits của James Clear. Có thể nhiều bạn đang học tiếng Việt sẽ thấy việc duy trì thói quen học mỗi ngày thật khó khăn. Mình cũng từng như vậy khi bắt đầu học tiếng Hàn. Mình luôn cảm thấy thiếu động lực hoặc học được vài ngày rồi lại bỏ. Chính vì vậy, mình muốn giới thiệu cho các bạn cuốn sách này vì nó sẽ giúp chúng ta hiểu cách hình thành thói quen tốt và bỏ thói quen xấu một cách hiệu quả. Nó không chỉ cho việc học tiếng Việt mà còn cho nhiều khía cạnh khác trong cuộc sống. Bạn sẵn sàng chưa nào? Chúng ta bắt đầu nhé! James Clear đưa ra 4 quy luật để hình thành thói quen tốt mà mình muốn chia sẻ với các bạn. Quy luật đầu tiên là làm cho nó hiển nhiên. Make it obvious. Hiển nhiên có nghĩa là dễ dàng nhận thấy, rõ ràng. Thói quen sẽ dễ hình thành hơn nếu bạn để nó hiện rõ ra xung quanh mình, như một lời nhắc nhở không thể bỏ qua. Ví dụ, nếu bạn muốn học từ vựng tiếng Việt mỗi ngày, hãy đặt sổ từ vựng hoặc flashcard ngay trên bàn học. Khi nhìn thấy, bạn sẽ nhớ đến việc học chúng. Hoặc nếu bạn muốn luyện nghe tiếng Việt, hãy để điện thoại mở sẵn podcast tiếng Việt trên bàn hoặc để tai nghe ở ngay gần mình. Điều này giúp việc luyện nghe trở thành điều hiển nhiên bạn sẽ làm mỗi ngày. Quy luật thứ hai là làm cho nó hấp dẫn, hay make it attractive. Hấp dẫn, thú vị, có nghĩa là bạn thấy thích, muốn thực hiện nó. Thói quen sẽ dễ duy trì nếu bạn cảm thấy thú vị hoặc có điều gì đó khiến bạn muốn thực hiện. Duy trì có nghĩa là làm liên tục, không ngắt quãng. Ví dụ khi học từ mới, bạn có thể dùng những từ đó để viết một đoạn văn ngắn hay một câu chuyện ngắn. Bạn cũng có thể vừa học vừa nghe nhạc, hay vừa học vừa chơi trò chơi liên quan đến từ vựng. Khi học như vậy, việc học trở nên hấp dẫn và vui vẻ hơn. Ngoài ra, khi luyện nghe, bạn có thể chọn các clip hoặc podcast có chủ đề mình yêu thích. Ví dụ như văn hóa Việt Nam, nấu ăn hay các câu chuyện hài hước. Khi bạn cảm thấy thú vị, bạn sẽ tự động muốn thực hiện thói quen mỗi ngày. Quy luật thứ ba là làm cho nó trở nên dễ dàng, make it easy. Hãy bắt đầu với những bước nhỏ, để việc thực hiện không quá khó khăn. Ví dụ, nếu bạn muốn luyện nói tiếng Việt, thay vì cố gắng nói cả câu dài ngay từ đầu, hãy bắt đầu bằng một vài câu đơn giản mỗi ngày. Nếu muốn luyện viết, bạn có thể bắt đầu với 3 đến 5 câu mỗi ngày, sau đó tăng dần. Khi việc học trở nên dễ dàng, bạn sẽ ít cảm thấy áp lực và khả năng duy trì thói quen sẽ cao hơn. Quy luật thứ tư là làm nó trở nên thỏa mãn, hay make it satisfying. Thỏa mãn là một cảm giác vui, hài lòng sau khi làm việc gì đó. Một thói quen sẽ được duy trì lâu hơn nếu bạn cảm thấy thỏa mãn sau khi thực hiện. Ví dụ, sau khi học xong 10 từ mới, bạn có thể tự thưởng cho bản thân một món ăn yêu thích. Khi ăn, bạn sẽ thấy mình đã tiến bộ và cảm giác này sẽ khiến bạn muốn tiếp tục vào ngày hôm sau. Ngoài việc tạo thói quen tốt, James Clear còn chỉ ra cách bỏ thói quen xấu, và cách này chính là làm ngược lại 4 quy luật vừa rồi. Để loại bỏ thói quen xấu, bạn cần làm cho nó không hiển nhiên, nghĩa là tránh xa những dấu hiệu khiến bạn nhớ đến thói quen đó. Ví dụ, nếu bạn muốn giảm lướt mạng xã hội khi học tiếng Việt, hãy đặt điện thoại xa tầm tay, tắt thông báo. Tiếp theo, bạn cần làm cho thói quen xấu kém hấp dẫn bằng cách luôn nghĩ đến hậu quả tiêu cực, hay còn gọi là hậu quả xấu. Ví dụ, hãy thường xuyên nghĩ rằng việc lướt mạng quá nhiều sẽ làm bạn lười học và chậm tiến bộ. Thứ ba, hãy làm cho thói quen xấu trở nên khó thực hiện. Ví dụ, bạn hãy xóa những ứng dụng không cần thiết,
Cuối cùng, bạn không được thỏa mãn thói quen xấu. Điều này có nghĩa là nếu phạm thói quen xấu, bạn tự nhắc bản thân hậu quả của hành động đó. Chẳng hạn như ghi nhật ký và tự nói với bản thân là chưa kiểm soát tốt thói quen. Như vậy, bằng việc áp dụng 4 quy luật, hiển nhiên, hấp dẫn, dễ dàng và thỏa mãn, bạn sẽ hình thành thói quen học tiếng Việt thật tốt. Ví dụ như học từ mới đều đặn, luyện nghe mỗi ngày, luyện nói và viết từng bước, và đồng thời loại bỏ những thói quen xấu làm gián đoạn việc học. Chỉ cần kiên trì, những thói quen nhỏ này sẽ tạo ra thay đổi lớn trong khả năng tiếng Việt của bạn theo thời gian. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe Easy Vietnamese. Nếu bạn thấy tập này hữu ích, hãy chia sẻ cho bạn bè hoặc để lại bình luận nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong tập podcast tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng khám phá thêm những bí quyết giúp việc học tiếng Việt trở nên dễ dàng và thú vị hơn mỗi ngày. Tạm biệt!